Hello, xin chào mọi người, mình là Yến Đỗ, CEO và co-founder của Bonario Việt Nam. Bonario Việt Nam được thành lập vào năm 2020 với sứ mệnh mang đến những giải pháp thiết thực, đúng nhu cầu cho thị trường nội thất tại Việt Nam. Bonario Studio hiện nay đang cung cấp giải pháp trọn gói cho thị trường thông qua một hệ sinh thái gồm 3 thương hiệu. Ở Bonario thì mình cung cấp rèm cửa và giấy dán tường được nhập khẩu trực tiếp từ các thương hiệu nổi tiếng trên thế giới. Thương hiệu thứ hai của chị là Ordinaire. Ordinaire có nghĩa là bình thường. Ngôn ngữ thiết kế của Ordinaire là sự bình thường, đơn giản, thoải mái trong cuộc sống hàng ngày. Bravery bao gồm dịch vụ cải tạo không gian, lắp đặt nội thất và trang thiết bị, thi công hoàn thiện và quản lý dự án trọn gói. Ngay từ đầu, Bonario đã có một tầm nhìn trở thành một doanh nghiệp vận hành bài bản, chuyên nghiệp và giảm phụ thuộc vào giấy tờ. Việc có ERP là điều must have. Lý do là vì một team nhỏ thì mọi thông tin có thể được update một cách nhanh chóng. Nhưng khi team bắt đầu lớn dần thì cái luồng thông tin đi giữa các phòng ban nó sẽ rất là khó. Chị đã trải qua rất là nhiều lần thất bại, tìm kiếm, trả tiền, apply, thất bại, chuyển, tham khảo ERP thì rất là nhiều và là một quá trình rất là dài. Những phần mềm nổi tiếng có một cái budget rất là cao. Sau đó mình tìm tới những giải pháp dễ dàng hơn, có tính tùy chỉnh ít hơn, phục vụ cho thị trường nội địa. Khi trải nghiệm Odoo, chị thấy tính tùy chỉnh rất là cao và cho phép người dùng customize theo doanh nghiệp của họ. Odoo còn có đầy đủ documentation và các clip hướng dẫn để cho nhu cầu của người dùng được đáp ứng một cách nhanh chóng hơn. Hơn nữa, One Price on App cho phép người dùng bắt đầu từ một app nhưng có thể mở rộng ra rất nhiều app khác nhau. Hiện tại cái quy trình bán hàng của Bonario Việt Nam được số hóa từ các nền tảng như là Meta, Google, website tới CNN, tới bán hàng và sau bán hàng. Thì khi mà khách hàng họ có nhu cầu mua hàng qua các nền tảng đó thì mình sẽ lên báo giá trên Odoo. Và sau khi lên báo giá xong thì Odoo sẽ tự tạo những cái phần liên quan tới lại mua hàng, sản xuất nếu có. Và mình cũng sẽ có những cái nghiệp vụ liên quan tới nhập xuất và giao hàng cho khách hàng cũng như là chăm sóc khách hàng sau bán đều nằm trên Odoo hết. Khi mà có đơn hàng á, thì nếu mà showroom mình có hàng á, thì mình có thể giao hàng đi ngay lập tức cho khách. Nhưng cũng sẽ có những sản phẩm mà mình cần phải đem đi sản xuất tại vì không có sẵn. Thì khi mà những cái sản phẩm mà cần sản xuất á, thì Odoo sẽ tự tạo những cái đơn sản xuất. Thì đơn sản xuất đó sẽ có nhảy ra những nghiệp vụ liên quan tới chuyển vải đi cho xưởng sản xuất. Khi mà chuyển vải đi cho xưởng sản xuất như vậy á, thì sẽ có những cái đơn mà mình hoàn toàn mình thiếu vải luôn. Và khi mình thiếu vải như vậy thì Odoo sẽ tự nhảy ra những cái đơn mua. Khi mình thực hiện xong cái đơn mua đó thì cái đơn chuyển vải mình coi như là đủ hoàn thành cái việc là sản xuất một cái sofa ở trên cái nền tảng Odoo và nhận hàng về và giao hàng cho khách. Cái ưu điểm lớn nhất đầu tiên chắc là 100% là mình không có xài những cái giấy tờ nữa. Ưu điểm thứ hai đó là cái việc là mọi thứ nó đều được đồng nhất trên một cái nền tảng, thì tất cả những cái nghiệp vụ mình đều nắm rõ hết và không có một cái nghiệp vụ nào lọt ra ngoài hết, thì mình sẽ dễ dàng để mà nắm bắt được những cái quy trình liên quan tới kiểm soát nè, mọi thứ nó chạy mượt mà như một công ty chuyển đổi số thực thụ. Odoo thì có những cái tính năng cho phép là mình customize những cái module trên Odoo một cách tự do theo ý muốn của doanh nghiệp để mà phù hợp với những cái nghiệp vụ của doanh nghiệp, chứ không phải là doanh nghiệp đi theo phần mềm để mà làm phần mềm trở thành một cái gì đó nó gánh nặng cho doanh nghiệp. Thì hiện tại Odoo có cung cấp một cái ứng dụng tên là e-learning, thì công ty hiện tại đang sử dụng cái ứng dụng này để mà đào tạo cho nhân sự. Thì đầu tiên đào tạo nghiệp vụ cho nhân viên về cái mặt là giám sát như thế nào, QC sản phẩm như thế nào, rồi có những cái loại vải như thế nào. Thứ hai là đào tạo cho những cái module mới giống như là học làm AI nè, hoặc là mình sẽ có những cái học tập mới hơn về những cái style, những cái trend thời trang ở trên thế giới, cũng như là những hoạt động mà liên quan tới ngành của công ty trên thế giới hiện tại như thế nào thì cũng tổ chức thêm những cái buổi đó qua e-learning để mà các nhân sự chủ chốt có thể học tập trở nên tốt hơn và trở thành những nhân sự cốt cán của công ty. Về mặt lời khuyên cho các doanh nghiệp khác thì mình thấy là chuyển đổi số không nên nóng vội, cần phải triển khai theo giai đoạn và phải hiểu doanh nghiệp mình cần cái gì. Sau khi sử dụng Odoo, Bonario đã từ một doanh nghiệp 20 người tăng lên thành một doanh nghiệp 50 người mà không có quá nhiều tắc nghẽn trong vận hành. Về khó khăn lớn nhất trong việc ứng dụng ERP về trong doanh nghiệp đó chính là sự thích ứng của nhân sự. Vậy mình phải luôn có câu trả lời cho nhân sự rằng là công cụ này đang giúp gì cho công việc hàng ngày của họ. Đối với chủ doanh nghiệp thì mình luôn phải có một expectation rất là thực tế rằng sẽ không bao giờ có một giải pháp one size fits all, mà điều quan trọng nhất là quyết tâm và tầm nhìn của chủ doanh nghiệp
trong việc chuyển đổi số.